Giỏi quá, mấy con giỏi quá, hát hay quá à. Con bé hôm nay sáng tác văn hai, tăng ca lá xanh sáng tác Hoàng Việt và ba tất ca hát hải của Lưu Hằng sáng tác Nguyễn Văn Tiền. Và chương trình văn nghệ của đơn vị trường đại học Thành phố Thủ Dầu Một xin được phép bắt đầu.